The next person I would like to introduce to you is Vang or Dr. Feng Su. Dr. Feng Su hay tu thay cho và nếu như chú sĩ lo nhất cho họ có ý sinh đào lúc xong lo là cho tới đây họ lử domestic violence họ là mediation nè giờ nếu ấy tới đây họ lử tại đường tiết tu nếu phải tu chairperson of mediation đó chỉ lúc nào nếu là cho bên nào mà nếu là sẽ chế hay tới tu core community chair vì hay tới phải sao cái nếu tua bia cho tới đây họ lử the core community giờ lịch cả thiết chỉ ta lên đó là họ giờ bia cho tới bây giờ lịch cả thiết sao có ý sinh là sao tao chuyện Hmong. So in summary, Vang was the chairperson of the core committee, but he's also a part of the 18 Council's life for a long time, for as long as the 18 Council in Wisconsin exists. And so we are very proud to have him as part of our 18 Council. And Vaughn, I would like for you to come up here and give your presentation. No, you can translate. Okay. Quý halu mong phình đau vì ta nó cho thấy cho mấy thứ và hà cho cho agency cho nó cho chỉ là cái của yo chỉ wasting little time là vì mình cho thấy cho tôi cho cứ chuyện chính là cú trong sát chăm là khó mà nu nó cú một opportunity cho căng lu hạt lo pe cho tên nu. I'm very happy that I have this opportunity to come and clarify some of the work that we're doing here. Mấy tí bao là hạt xong ở xe chùa bên mua cho tới mình đang đào lấy than là số sắp hàng là số tầm một trò cho biết sinh đời. As you already know that in 2009 we have a lot of cases like the one that you just saw. Thảo linh đời cũ tao mấy tu nạt lo tao chỉ cũ ni hạt cũ hạt rong đi cho xin ni mong chỉ mua ít tu bang cũ tu phong yêu lệ. Giờ linh đời nữ sáng thọ có bang nữ thà cho hậu lự cũ tao hạt cũ tu nạt lo hạt có một chỗ cũ tu phong cho nữ cũ yêu bang nữ thà cho hậu lự nào. There was a sister that said to me, I have a situation and there's no one to help me. Who can help me? So I gave her my number and that perhaps I can help her. Thảo linh đời mà khang ya tu thật linh nụ là tu hậu lự nhớ trong hồ lu women community nhớ hóa sọ bù cho tới mình chịu xin đào hành đi nó cú yên bù ha vì ta tới sự mà lu trên là cú tổ cú đồng áp lu mỏ cú ít sẽ có ta tổ áp lu ngao cú cha sa hà ta bên cho nó chỉ cho chung nhau hồ sơ Wisconsin nó nhà bồi dưỡng là cho linh nụ nó là chỉ lên đây cú sẽ lấy chỉ có. Mao Kang is our representative from the women's community here. I apologize. So I count on you, and many of those of you who are working in here, I count on you to do the work. So I haven't got too much involved. Giờ này ni cú tao hu cho cú ba thứ cho tên mình cứ nếu mua lúc sát lâu sát rong hai người sáng sớm chỉ khu có bên nãy chỉ cái tên này chăm mong nhau xem Wisconsin có mua cái sự hồ sinh ha mua cái nọ cá nhân rong cho bên lên tụ cái giờ ha tụ cái bù là bên trên này mong cho tên mình tụi mình nhỏ giờ lên đó cú sao mua opportunity tàu lù tổ còng lù conference cho lù chỗ lì ở xe chỗ nào lù sang lì ở xe chỗ nào thật sự. So she expressed to me that she's interested in helping and strengthening the Hmong family in the state of Wisconsin. And that is the reason why I had the opportunity to participate in 2009 conference that year. Trong đó nụ nở
sai ya cú mò mong là sai ya cú chỉ mò mong ha cú to còng lú trong sa lang nun đã chú thầu cơ chỉ thay nên phun muốn chú cho nó chứ lú sĩ thẳng hà chú yếu chỉ khu mong ô tô chỉ thay nên phun cú chỉ bộ căng sáng lịch cha thăng xiong cài lú cho thanประธานจำลงกูเตาลูอพวนหาแต่เกยจุยาจวังสาเลลูอเตาจะเฮาหรือเนาะยาลินเดลูเจนเดจิท่านในผลวังปอสาเลเตาเตาเตหาแต่ก็กูยจุเตาลูปังคูจะเฮาหรือเนาะสาเลก็กูลุนชาจีตุกปูเจ้าตุกยาลูสีคูลูกสัพพาก็ยิ่งเสงจูจประธาน左相ลูจทั้งช่องแก่ลูจประธานจำลงยาลินเดกูสามารถ opportunity ลูตลาดลูเฮาหรือเนาะ At that time, I'm not sure if it was good luck or bad luck, but General Vang Paul with other members here had asked me if I would lead this group, come back, find 5 women, and work together, 6 women and 6 men, 5 women and 6 men, to work together on this committee. Ya vi hata ku ya itu jun Dr. Pajevang shi o hau lu okay ha zu pe mong zu ke chi chi za nyang ti chela cho ha ta che thai ya lin da u tao lu shai te ke chi za no ja ko pu ha ja mi nyo ya ja chi chou chi za nyang tlo pe ja si ning pe za chou to la pe ya si ning ta shi pe ja ko pu lo mo yo o tle o mo lo mo o phe o ka ta lo mo za mo pho mo mong gao te mi de mi nyo lo mo pho plang pho nyo cho nhẹ cơn gạo, gia đình đã cũ bù tao đã chú kế chỉ cho, gia đình đã nhớ tới chờ thì làm mua, gia lúc tới chờ nó là bây giờ chỉ nên chừng, bây giờ cứ đi cho nãy chỉ chừng shit to lên nó, chờ chỉ nhớ, cú yêu tao lụt lại cho nó lụt băng, cú sao mua opportunity lụt lại lên nó. The reason I agreed to do this is because with my experience working with Dr. Pauge, saying that there's a lot of sufferings and abuse that has been taking place in Laos, that our women, our children are the ones that hurt the most, and here in America as well, our women and children are the ones that are being injured by this and suffer the most. Maylinda kunu na kuya cha apit lai tlo mi to me po vi hata kha ku khano ku thar me jang ti cho ku chia ku khang theng te shi vi ta mo internet dao hein sa sin dao hein sang to cho ku hata ku chi mo khuran cho ku ya itu mi nya yao su ku chi mo khuran cho ya vi ri jang ku lo te ho lu na ya le cha na che cha ko pu ku o ho lu cha nya ti shelter lo cho kha cho kha cha cú mua tụ bó sau email tôi cú hata cú chỉ mua Korean cho lúc ở giáo lửa nó, giờ là giáo lửa nó bớt sát chỉ nát thử. I want to show you a few slides here today, and I apologize because I have received many emails and messages saying to me, "You have no message, you have no authority, you have no credibility, you have no education in this issue. Why are you doing this? We are not listening to you. We're not going to pay attention to what you have to say." Yelena, we show a bit like lots of messages. Can you show put a slide, please? Gulumbe, Yahon Javang no, does she talk more, talk goo, Zinapun, your job, bitch, Zinapun, Tamo, Gulumbe, or daughter, thinks you Vang no, go Tame, Juku ha. Jaholu no, ya Jaku, Lucha na, ya Lucha, and Dr. Bojipe or Holu, okay. Thằng nói ya thằng cũng muốn hà thằng nó tôi bây giờ xỉa lại cũng muốn hà luôn cũng muốn hà bây giờ hậu lụi nhau cho Geneva, đó nói ya cũng muốn hà cho hậu lụi cho nó tỷ New York, lúc trên nó cũng tăng tỏ hà lụi tờ hồ núi tụ hồ lụi ở trong sân lang tờ lụi, lúc trên nó lúc trên cứ cú tăng tỏ bằng yo hà lụi nhau hồ ở nó United Nations. These are the cases that I had to represent in Geneva and the United Nations. Lúc chạy cứ cũng muốn chọn luôn là giờ lúc chạy cứ bây giờ hà lùn nhau chỗ cho press conference lùn nhau chỗ Washington DC. Cho cứ mấy phụ nói bây giờ cứ tin niệm cho mong cho nhẹ cần gạo nhau tới chừng thay tên là mấy tí phụ là thay mua bây giờ mình nhớ chun đầu cho nhẹ cần gạo. Cú khăn nói giờ họ cú ở hậu lùn chủ cho congressman. Nên tao hay lấy tới sự cú cho show outline nó cho mấy sự cú cho lúa cứ một hạt tới hậu lửa cú muốn chỉ cho United Nations
cũng muốn chú cho nó cho chú hạ chú mới bê mong từ tên mình đào cơn gạo tao ít chế cũng muốn cho một sau chế lưu storage tao ít chế gạo ta chỉ cũng cho số bị khó cho mình. This is a few of the thousands of pictures and things that I do. I'm not here to brag, but I just want to let you know this is my experience of what I've seen. Nên nó bây giờ cái tin mình chả mong chuyện trâu tua bao giờ cứ như này chả mong chuyện trâu chỉ rõ nhá tí chờ lọt chùa nhá tí chuyện nhá làng em bây chỉ muốn làm một gì là mẹ sang bây giờ lấy cha em nu là bây chỉ muốn tới mình nhau bây lu giò bây nhau bây lu sinh nó ha bây giờ lấy cha. Our fellow Hmong, our brothers and sisters, are facing suffering and torturing and all kinds of persecution at this very moment as we speak. We have no more mom and dad, or our General Vang Pao is no longer here. What are we to do? Bây giờ chủ tàu xích lu hai nhau ý chồng nhau ý bờ. We must love one another, be together, work together. Lịch thì chơi dạng từ bây sau dạng đó cha nuôi dạng đó. Bring in your skills, your talents, and we will honor you and support you. Bây giờ lu cho lùm ra tên nó chuyển du mỗi ý lu lưu cho ý linh mỗi ý chú hậu lưu cho ý linh bao ý dạng ý linh ý chỉ bao chú cho lệ giờ linh đó bây giờ tàu xích phụ xích lu. God gives us each our own portion of talents and skills. We need to bring it together. There's no one person that is good and able to do everything. Thì giờ linh đó của hà linh nó sư của cho tua we're gonna put up 2 years work that we have done in the last 2 work of the core committee. Please show the slide, please. Cho nó luôn đầu hành lệ tức là cũng muốn cho mình chỉ cho biết sai sự em mẹ họ cũng sai ham mình nấu rang gạo tu giàu tu sắc. This is the work of the core committee in the last 2 years.
And then we have one for the mediation ministry. We're going to read these off in no particular order, and then we'll present them to Representative Seidel, who will give them to the clan leaders. So let me just read the proclamation. The State of Wisconsin Office of the Governor, proclamation, Hmong 18th Council, standing in solidarity for the Hmong family. Whereas
month of July 2011 is being observed to honor the culture and tradition of the ethnic Hmong people of Wisconsin. And whereas the Hmong culture and traditions are recognized, respected, and utilized to strengthen the Hmong family, and whereas the Hmong clan structure and leadership roles of the Hmong 18 Clan Council is recognized, respected, and utilized to uphold the authenticity of Hmong culture and tradition, and whereas Hmong leaders should be compassionate and fair as they provide and uphold justice within their cultural and traditional practices, the highest quality and professionalism. And whereas when cultural traditions are utilized, chief clans should observe and respect the Western judicial system of Wisconsin and the United States of America. Now therefore, I, Scott Walker, Governor of the state of Wisconsin, do hereby proclaim the month of July 2011 as the Hmong 18 Council of Wisconsin month throughout the state of Wisconsin, and I commend this observance to all of our citizens. Governor nhất trong sáng Wisconsin là mua này.
cháu và cháu lo thuần tàu hẹn ha cháu cứ chuyển chính thuần tàu hẹn vì ta tới khi mà vì ta bé lui chạy lui nhau chỉ mua giờ lên đó cú sau tàu cầu ăn là thì xứ giờ lên đó là giờ cháu sắp phát sinh cháu thấy cho mấy linh thì sáng gió cú mà lấy món ớt lo ít chọn gì cho ít cho chuyển chính cho cú mà lấy món lụa cà phê cho mình giờ lên thì sáng gió. This is only a 12-minute of what we've done all year, 2 years. So if you have any more questions or you'd like a copy of this, come to me and I'll make a copy for you later. I think that this is a good idea to send a copy to every association so that they know what we have been doing. We worked hard, but they weren't there, so many of them are not aware. cho sắp phát sinh giờ để chúng mình thì bao bua mà giờ lên đó cũng tu tàu cho luôn tàu hẹn ha tu mau cho sắp phát sinh ta bố mà ai dạng họ lười quá bố giờ mua bị jump protocol bị jump bài law lên nó cho lũ choขาทุกบทlàmเป็นสิ่งทุกส่วนลูก community เราเล่นได้บอยจุดเตาจะมองเจ้าขาจะหนูจืมละหนูจืมเมริกาเนี่ยเตล่าลูกโลกคนได้มาอย่างเลยตัวเขาหรือน้อกูตุ้มมาจอสภาสิ่งละเจ้าก็สภาสิ่งยังตัวว่าเจ้าเล่นได้มากูอยากจิตใจว่ากูยิ่งเป้าแต่สิกูว่าเล่นได้เจ้าจะเป็นสิ่งอยากจิตฝืนปัวอยากจิตเป้าปัวอย่างเลยกูสะจอใจจะปัวละเจ้ากูสะจิตว่านะเจ้าเล่นได้มานู่นน้องก็มาสร้างอีหลุนสีกูท้าสร้างเสนอจะประธานว่าเม่งหรือจะลงประธานจะประธานจะไม่ไปจุดเท่าจีเนาะไม่มาเลยฉลองจะสภาจะพอนดันเนาะกูยิ่งมัวตัวชีละไปจะพอนดันไปรอยิ่งมัวตัวชีละไปยิ่งบางเตาตัวชีเจนู่นตื่นไม่โหเตาไม่จะไปเสียงเจยังไม่อดเตาละเตาไม่จะไม่สร้างโยกูตัวปังละกูยิ่งเวลหลังก็ต้นจุไม่ขากูจะไปเสียงจุดละเป้าไปจะหลุดโอเคกูหาไปเลยลูกJust in case many of you don't know, I think Jean-Kai mentioned that he wants us to showcase the work that we have done for the Hmong community and to let it known so that way they know that we are working hard. I want you to know that this is kind of like the 11th month. It's going to be November, so it's the 10th month that the 18th Council, the new administration, came to do our task. And so I assure you that in the next 4 years, you're probably going to be hearing a lot about us and the work that we have done or will be doing. In fact, in a little bit when he's done, I will show you what is our mission and objective will be for the next 4 years or perhaps longer. Okay? Thank you. Thank you for your question. Cô hãy luôn gì, cô lên mà lên cho cô tu luyện thao chụp lòng đồ hả bị lộ. Bây mong bông tích chờ dùng ít xe áp bộ bị xì lù cho bây bộ bị xì đá bây mùa bây giờ bây đồ mong phát tài bây bông tích chờ tàu áp hàng tàu xong ổn bây bộ xong ổn đây chỉ ý sử dụng bây đồ bông tích chờ lại giờ linh đá bây bông tích chờ tàu áp hàng tàu xong nó tôi chỉ bây mong chú kế chạy bây kế cho nó cho ở trẻ nhỏ vì họ ta bây mong chú chạy nhưng nhờ chú cứ rong chăm lờ giờ linh đá cũng khá cho bây giờ là cho chỉ cho thầy cho bây chỉ sao khẩu ru bây mong sát lão ở bây tu bông bây chờ tàu áp hàng xong bây mong khẩu chơi chuyện nhỏ bây chuyện nhỏ khó cha cũng thằng hồ hồ cho mẹ bây mong sát lão ở bây giờ hồ lực. I would like to encourage everyone here today that we, the Hmong people, have lost our land, our country for over 2,000 years, but our culture and our language and our way of life still stand strong.
And I'd like to continue to keep it that way if we all work together. Nhớ rong cú giờ chú va hay cú giờ nhiều và dân va cú thọ phử cú tụ chí và giờ và dân va lò xí sầu ổn định tập lo chột ở lúc xong nó lỡ mua gì tụi mình nhọ cú tuần sai lo tụi một lo cho xong hay cú. Hello everyone, my name is Chu Vang. My husband, I'd like to honor him. He's here. His name is Vang. We together had 8 children. Cú ổn định cú giờ hay ở bên lò nó cú thọ phử và chứ giờ tụi chỉ bé tin nâng địa tế bé theo liền của tàu tin nâng nhau trò luôn địa tế nó và chứ chỉ cho nhà cho trả cho bé xí chỉ cho chạy bút cho bé tin nâng tàu một lúc chữ gì là một khẩu xí theo liền một lúc lư là một xa là cho bé hay nâng nhau trong địa tế nào. I'd like to honor God and thank Him for the opportunity to be here, and to thank Him because He is the one who is the creator of all things, creator of man and all that we see with our eyes. And I'd like to thank Him for the honor to be up here today. Cú giờ ít tụi bọn này lâu là nè giờ xã hạt tiệt cú chẳng lo đó chỉ cú giờ ít tụi năng lâu, ai cú chẳng hạt tiệt cú ở năng tập lo cho từ lúc xong nọ anh nhiệt gì cú mua xí giá xí chè ta xí giờ xí khó lúc năng xứ ai giờ giờ ở năng nhá tiền bảo lên đó là cú rong li chẳng chỉ tông đấy thế ở và chú trâu và chú bún ở năng lên đó chỉ tan đó ít khó giờ xong nọ câu gì sáng thầu tổ thơ phán xử thế ra bắt thà giảm lông lơ cú hu tổ trâu cú yêu cầu cú ba tuổi đây nổ ta chỉ cú tàu tuổi tới đây nổ nó chỉ xong nó lỡ họ mua cú ở tụ lử thơ là một chiếc gì mà cú giờ ít tụ bao nhiêu lâu chỉ chân tàu chân đỡ li và nên cho lúa nhá trâu lúc tết chờ nó ấy cú rằng hạt tiề bây giờ chạy mông nhá trâu tụ cú ca bây cho chỉ rằng lúc cho bao nhiêu ta xì vị bây một giờ chạy nhá trâu đỡ chỉ bây cho bao nhiêu thì nhá ăn được rồi bây cho chỉ xứ ta xì khó lo tua chính giờ tụ bao nhiêu là một số đạt số rồi cho tụ chỉ thế. I am a woman of older years, and I'm here to talk about my experience, but also I just wanted to say that my husband and I, we have conflicts and fights, but I see them as opportunity to improve our family, improve our communication. And I've had very happy years of marriage with my husband, and I have been elected to be a part of this group, and I have no skills, no English, I don't have very good reading and writing skills, but I'm honored to be in this position because I feel maybe I could contribute a little bit with my experience. Khó cú ôn vì giờ cú lu bé hải nâng vì bé cho lúa ta chỉ nó lỡ mua lỡ ilusia bé cho lẩu bé mua bé ilusia chỉ bé chỉ xí tao chỉ bé theo phong một tấm mình. The reason why I agreed to do this is because I love my people, and I know that there is a big gap between our young people and our older people, and we misunderstand each other. So I need to be in this position. Mỗi ít khó example rong gò li có giờ ít chế năng bây giờ chọn mong bây giờ lu sành mong bây giờ chế năng mong ở bên dưới này phong chỉ tàu tua nóยังít chữ hay rồi bên nó là tức là bây giờ ít tu nhiệt gì làm được ít chế năng cái bây giờ tàu hay thế có cho mi nhua một tê chế năng tê mi tu mi nhua cùng lòng lù tê chế cu chìm lòng lù chế bây cho bây chế năng mong nhua ý dạng gọi lên đó ai có biết tàu hay thế bây giờ mong một tê chế năng cũng nhua hay lù li một tê chế cũng dùng gì hay lù chế bây giờ cho thôi cho là bây giờ tàu xuyên thế bây ý lần chỉ sao qua ý lần chua ai có ý lần qua ý lần sao ai giờ hay thế bây giờ lâu họ qua thứ chỉ giờ là cái này cho bao tàu này họ hay thế họ nó bây bỏ này cho lâu qua chỉ tàu luôn này này bỏ xả cái bên đó này chỉ thải chỉ khó bên chân trời này cho lúa lúa chú ý ai giờ hay thế bây lâu rồi bây giờ chụm lòng bây tụi mình nhỏ quá bí cái này gọi là đâu là một phía bây thế ai có bên chân rộng lên đó bây giờ lâu là cho phử bây lúc chỉ lâu họ cho mình nhỏ là cho hay thế bây giờ lâu chuột hồng là ai bây cho xí chủ ai bây xí lâu chỉ hay bao nhiêu chỉ năng là bây giờ chủ xí phử bây giờ bao nhiêu phử cho chỉ là xét tàu cho bao nhiêu chỉ bây lúc năng mong in nuôi nhà tận đây giờ tới ba chỉ ai cũng chẳng hay thế và chủ yếu phòng có mong cho bây giờ mong vì bây giờ mong và tàu chọn tàu thầu là lại và chủ yếu là chỉ bút cho bây giờ giờ ba bút lúc chủ ý có bây giờ năng mong giờ sở tàu in nuôi là tận đây ai cũng ít chữ giờ ít tu năng và
chỉ một skill đã chỉ đã chỉ của họ lựa cho họ từ cho mấy cái là của phụ của con đó thế sau đó của nhau sĩ học trong có ít chế năng của những ít giờ hay rồi của cho phong yêu mấy cái hay thì bao nhiêu chỉ năng của chỉ tao xã hay thì này của yêu chung này ít tu ở của tụi boyfriend ta chỉ của sáng này trong có của cho nụ cho cứ cho nhà thế cho chỉ sư ấy của phụ cho tụi nâng lâu sư ấy của hai linh đó vậy là thì có xã này có của yêu là ấy của ít tu nâng của những ít chữ cho trong lên nó ấy có sao xã hai thì cũng cho tu nâng tư thả chỉ cho tu đó cho tu cho mua lười giả tay mình còn nó có sự đó tao lên đây có cho bao nhiêu chỉ nâng là sự đó cho sư phụ ấy có sự đó cho chủ sai tàu là sự đó cho kế sĩ yếu có mua nông cái ấy cho lúa và lỡ họ chỉ tao là lỡ họ mua hay ở đâu đi tây giả ở chỉ trong đó là có nên họ cho xã thì ở cho nên lòng đó ở chỉ lỡ những ở giờ cơ đó chỉ mà vì lỡ chỉ chân đó chỉ thầu lo hay lỡ cô hay tao tây lo lù chỉ cho trâu nên nhẹ vậy nên họ xã yêu kế là sự ấy họ nói họ bé chỉ mua communication ấy có bé sau đó yêu chủ hóa chỉ sau đó yêu chủ sĩ lưu sĩ ba ấy cú ấy tu bao nhiêu lâu ấy cú những ôn năng đấy lo lỡ thế ấy cú hay thì xã có sau đó sĩ lưu sĩ ba xứ họ cú hay nu nó thì cú hay linh đó ấy giờ yêu cú giờ ít tu bao nhiêu cú yêu là nhau tuổi thế đây nụ lo lên bao nhiêu nó nên cho chỉ năngตัวlà nên họ xã hay thì trong liên đó chế tạo, 我不到的是骨头，内陆注意天内做经济要18一lần 8一lần，也是到天我到路能完门了也当得不着被占蒙。 Okay, as an example, for in our small family, we have mom, dad, and children. There are times we will have conflicts and misunderstandings, and sometimes children will teach us, and many times parents will teach their children. We will have to do that the same with the bigger Hmong family. The older folks would have to listen to the younger people sometimes, and the young people would have to ask for the wisdom of the older people so that we can work together. Because with our experiences and knowledge and skills, we can come together and make this a better country for us, a better family for all of us. And I, as an older woman, would like to share my experience with you as well as I work with all of you. I may be lacking in the skills that you have, but I have the experience, and perhaps I can contribute in that aspects. I just like to encourage everyone. We, the Hmong people, have committed many sins in the past, but the Lord God will forgive us and give us a chance again to rise up and become a better people. Cô hai lần nào sẽ ở trâu và lúc nào sẽ đợi cô tôi chúng tôi chờ là thọ và chữ phòng có mong vì cô ấy tuân tranh thì cô ấy tàu chờ hai chờ liều cô cho kiến tranh thọ và chữ phòng có mong bút trâu này sẽ đợi cả xong nó sẽ đợi ở hậu lực là sĩ trâu rong thế cả nhà nó là tận thế cả bây giờ sĩ luôn gì là nhà tận thế giờ bây giờ mua niệm mua gì rồi bây rong gạo li và ít chế mình nhọn rồi chỉ mua niệm mua gì là bây giờ cho mình tu mình xài lo nhau cho hỗ trợ nên giờ bây giờ tàu xí lú bây giờ tàu xí ba cứ giờ chúng long ti hai ti giờ chủ lú cứ thế bây giờ đời giờ chủ xí lú có muốn cho nó xí lú lý chế nên thì thế bây thế là và mang cô hai lý nào sẽ qua cho phong yêu mấy cả lỡ tàu ba bây chế nên cho nó chữ lỡ cho cái lú mông cô qua cho tháo vào chữ phong có muốn cho xóa tàu sẽ qua cho. Thank you so much, and may the Lord bless you all. And may God bless those of you who are non-Hmong for putting in the effort and the strength and the support that you have provided. May the Lord bless you as well. Thank you. Pelu chanyong kulu chanyong ti tu sao la halinda che mana ku yo briefly hatu jawa pe jam mediation cho policy le cho cứ kế cứ ta yo li chang sa le yo bang tao cho cái tin này cho phong yu cứ mua kế cho chỉ cho okay kun jeng hada ku nya cho Wisconsin thảo cụ tô xiong xiang chào gì chế cụ nya Wisconsin ta bé chào lu xiong vì cụ tu thợ tu yu cho tới chờ võ sổ hôn nó nên tu bé chào xiong là giờ lên đó cụ tô tao mình lại cả ta bé chào xiong cụ nya Wisconsin ta bé chào xiong mà cụ chỉ tao nó ít bang cứ ti mong hata là ít tu hata yo lu ở ít chọn đâu đó ít cho cái gì khu mong cho yo lu sắp hà của gì sinh cho cái cháu và công vụ là bố cho giờ cha cái nào cái hậu cái ớt lệ ở nụ,但是做cái tu cho bang tu nên cái cha cái lúc chỉ khu mong lúc nên
giờ lúc sắp hạ sinh có ý sinh hai cháu lâu nhớ tạo chế vang tạo chế là cứ tâm bất thàn vận mình ở tháp bất thàn chỉ cứ nó cứ giảm lông hành đạo. Of my 30 years here in Wisconsin, I have not heard or seen a group that has put themselves out there together to come and to strengthen and to fix the Hmong family. The 18 Council is the one that rise up to the occasion and take that challenge. Sắp hạ của ý sinh giờ cú ya tu hai bất thàn chỉ cứ nó sắp hạ sinh nó số giờ tu cứ thế thở tu cứ nhau seven Wisconsin cho lúc sắp hạ sinh cho lúc dự cho Wisconsin. I myself and not sure are the first two that started bringing the 18 Council into Wisconsin. Vậy nên bây cú ya hand directly cho protocol cứ bây giờ ít là long bất thàn giờ có hạn gì,แต่是cho nó cho cứ nhau bây lúc trong chỉ plan đủ. I will briefly go through the protocol, but you will be going into more details. Nhìn đâu hay lên, tức là cú yo ham ai bị khó xử, cú yo cha hậu lửa nó cú yo chỉ mua hàng của tát tang, cú yo cha sắp phát sinh, mẹ tàu mong cho mẹ tê la chế tốt nên, mẹ tàu cho mong cho khá mẹ cho nên, sao lên dân giờ, mẹ bố sát tàu rong, nu nói giờ bé tôi ha briefly khu vì ta bé mua cho lưu cứ tàu internet criticize ta bé nó lưu sắp phát sinh nó những hành giang ta bố yếu chỉ yếu ha bé tê hậu lử yếu chỉ mình bé giờ lấy yếu chơi bé tê hậu lử hay giờ yếu ô tô cho cô bút tổ trong ha yếu một tấm mình lụt lọ giờ lên đó nu nó sắp trong sân lang giờ bé tổ kê giờ tấm mình nó. I'd leave it up to you, your clan leaders, to go back to your people and to make sure that they have a clear understanding of the process of the protocol so that they know the purpose of this protocol. It is to help them, not to harm them, and so that they will not have any more questions as to why this is so. And perhaps we can help ease the discomfort that people are feeling, and they're projecting their concern and their questions online, saying that this protocol is only going to kill more women, it's going to make more women more inferior than it was. I'm sure we can together, you can go home and help your people to understand this. Okay. Cú lúc xưa lâu là tức là cú thà là chỉ cho con nothing gì. Okay. Please allow me 5 to 10 minutes more. Thì pan lu lâu lu là bây mong ý chí những chỉ tàu cho trái cho bây cho cổ bù sở sâu sáng thà hai nhau ở ý chí một lúc mình mỏ sĩ chí ta sĩ cú ya tu cứ dân hạt ta chỉ ya tu chỉ nên sư sai ya khu tàu society yếu chủ yếu tu cổ bù lu bang khu society sa rong. Many years ago, we would never have seen a woman up on stage and to give her talk and to speak her mind. But I personally believe that we need women too to stand up and to fix this. Yelinda gusale kangsha la ha gusale mo jumpa bang cha na che ku nyale ma lu cho cha na che chi tu ko pu lo cha na chen da ha gusale very strong stand by to help the women, so to make this true. Yalinda ku khadru me hata pesale lu tau cha chai lu hata ya hata mo ike ya the light training emergency pe cha chai cho pe cha tu ton to victim da ni kha hu cho la emergency ka to bang ni ta shin da. We have talked to our people and said, in a life-threatening situation, you must call 911 for immediate help. Charlie Kukika had a pay ya civilians, ya more emergency, pay punchy tau, ya chu ya janati, ya not chu, posale or tau jaholu, more your emergency now. We believe that in a case like this, only the police can take over and can handle a case like this. Yalinda sa cha chai to cha victims. Chiha ko ya ko pu ya light threatening ya emergency sa cha chai to po hu cho ko cha law enforcement cha to ke chai to chu to shai sa le jong.
Therefore, we encourage those who are victims and those who need help to dial 911 immediately. Yalin da yahata chỉ ya light threatening, yahata mua kế sĩ chẳng sĩ chế, mua light threatening chỉ ya light threatening, bố mua chạy hụt tàu cho bố tụ thay cho, nhà họ bố lu giờ, nhà họ bố chế tân hình, là ya bố họ mua chạy yahata chỉ mua bố hụt cho bé sắp phát sinh, nó cứ nó nhà cho hotline telephone trong này bé đi mua lại, có bố tổ bang là yan chạy cái bang lu chạy nhung đại. If it's not life-threatening, they should contact the clan leader or call the hotline, and they will find someone to help them. Chỉ ta linh đã bé cũng một cho shelter cho chế cứ nó bang cho nó cái cho victim nó bố một chạy hụt rồi cho nó là giờ muốn cho lũ chơi là của bố bang tụi tôi nên đã sai thất thi sai tao. Or go straight to the shelter, the woman's shelter, and they would be willing and able to help them at that time. Chú kế cứ xin chào, okay, chú kế xin chào. Chú kế cứ yang ta lên từ hai yo xin chào, cú sang hai ít lu nó mà chuyển trên cần gạo lệ, cú sang hai cho bé cho cô bố cho nát chế cho sai lúa. Yang ta mê tu coi ya yang ta mê yên yo chỉ tao lệ là, ole mong hà một lại ăn lu luôn đủ là mê yên chỉ yo lệ là, yang một tao lại ăn lu tao luôn đủ là mê chỉ yo lệ là. Chỉ mẹ yêu chủ hà tu cho bây giờ thôi cho tu cho mẹ nè mẹ chỉ ta cũng nà cũng chỉ là ya cho nó cho chưa cũng bùi tôn chỉ mẹ là chỉ cũng chỉ yêu cũng tôi coi ya là cho họ cũng mong mà chơi yêu một cái chỉ rằng mà mẹ yêu chủ hà lu tu rằng đi nó cho nó cho chứ cho nà cho chỉ mà ya nà chỉ sa lê bang tàu mẹ nà chỉ sa lê nó mong mẹ chế tàu. I'd like to address this to the woman and the young ladies who are here. If you see that your marriage is beyond repair, you need to go to authorities or go to your parents or to your clan leaders and say, I cannot do this anymore. I cannot live in this marriage. Or if I go back, something may happen. You need to be upfront with them and let them know so they can help you. Trở lại cú bao, trở lại cú bổ cú nà cú gì, cú giao thời cho ở hậu lử. Bé mong giờ tụ có bún đã hà lù chỉ chênh cho bé, sự nữ hà ta cú yếu, khai yếu tụ có dài là nữ chỉ hà, khai cứ nữ nhân trao là nữ chỉ hà, nữ hà ốt lì, bé cho thời cho, bé cho nà cho gì, bé chỉ mua phèn chùa, yếu mua bé cho lù cho nữ lúc khẩn giao, hà lù cho tụ có dài. Olin đã tụ có dài yếu hà ta bé chao, bé bang, bé chèn chụp lông bự nụ, giờ lên mong thời cho mong cho nà cho gì, yên chịu olin nó lên. In our culture, the leaders and your parents or the people who are supposed to support you, they will not give you words to say or how to say or what to do with your marriage. You have to decide what you want with your marriage and how you want to handle this so that we, the clan leaders and the leaders who will want to help you, can and know how and what route to go. Mong halina, mong hamo alulu hada. Thảo từ mong me ana chỉ ok là. Chú ya lundu sa kênh tàu mê sư. Hai ya me allen chỉ sư hữu, me allen chỉ chạy mê mà mê sa chỉ chạy tàu sư. Chỉ mô lên từ ya chạy tàu mê lệ. We believe that once you are married, and in marriage, only death can do you part. And if you absolutely feel that you cannot stay in this marriage, only the two of you can make that change. Nhân linh đó mà giờ cho linh đó là bị trang chạy bị một option bị một cái chuẩn bị hả ta nhớ được mấy sai giờ mấy sai hả ta cú yêu cái chạy mong cú yêu cú nạp cú chín trên mò cú nạp cú chín sắp bông trên mò là giờ hả ta cú yên hạt chỉ tao lên là chạm bên cú tao muốn tao mình cả sư nó là nhớ được có sai chuyện trang giờ tụi cô bu giờ nên sáng hạt ta cú yêu muốn hạt cái chạy mong nếu yêu tua tao cái chạy mong bé mang băng khổ hồi giờ hạt ta nếu hạt ta cú chỉ tua tao cú nhang chạy tao mình cả là bé yên cho chạy cho nên muốn nhang chạy cho tao mình cả có băng tao này
you still have a choice. You have a choice to go the traditional way and go to your parents, your clan leaders, or you can go straight to the police and do whatever you need to do. It is not a command or a requirement that you have to take a certain route. Ta shi ko hai lu to me li na pe mong to te chena pe mong yin je hang shi mong ja ke chai cha lu o apita mo for example hata ku ya to ko ya ku to thang ka to ko pu ya yo ma ta mong ku shi ja ya len da ma ku tu me cho ta me le ka mana ya to ko pu ya to ku mo thalon jao ni ha mo ke te me mana ha yu ma ta me ta mong ni shi ni ma cho ta me le ka pe ja te me chi shi nan dao hang pe ha chi dao ya khano se ya len da thla khana la pe ja sa pha seng me yo chu cha lu na cha mong ha cho cha nu chi ha ta kang lu no pe o chi dao le cho kha pe mong yin chi hu le ya ha ta ku la tha tu ko pun da ja yin chu pe mong chu chai le la yo chu cho khu mong chu chai se sa ta cha le tun cha nya ta pe kha cho ku ha ta po yin pa pe chu chai te shi pe chu chai chi nya po phong da po shi chi dao ja ro prosecute pe ma ya lin da mu zu ta po sa ha chi dao lan chi je tu chu ya tu yin. Many of us have misused the culture and misused the law. So we try to wait to see what would benefit us most. Let's say if I committed a law I committed an affair with another woman, somebody else's wife. I know that if I go to the Hmong culture, I would definitely lose because I had committed a crime there. I've done her wrong or the husband's wrong. But if I go to the American court, then I still have a chance of winning the case. So to abuse and misuse, it is very difficult to deal with. So we as leaders need to convince or perhaps talk to the court system, perhaps for them to understand that when it comes to a situation like this, maybe we need to handle it the Hmong way. Nên là mà bây giờ nó cho chi cho thế cho sắp phá sinh, bây giờ tao rủ cho nó chứ cho sắp phá cho cha nó bây giờ tao shit thang, giờ một khi cho nên nó bữa cho refer cho các cho Hmong khu cho tao Hmong giáo sư khu của ta, giờ khu tao Hmong giáo là有期末叫他们当被捕，他那说少就被来。 So we hope that we could communicate and connect with the judges and the lawyers, those people who are in charge of the court system. Perhaps when a case like this comes to before them, this should be referred back to the Hmong leaders. Okay, nhà li cú cho cú lúc sớm mong tăng là đó là cú sang hải luận gì? Bên mong một lăng một khó tan thanh ở số tu hà lợi chỉ là bên trên nhà cho có bu vì hắn ta thầu bên lùi yếu tu có bún đã bên yên bên lăng bên mà ở bên lăng bên khó bên nà bên chỉ bên tê bên chờ hắn ta bên yếu luôn nữa bên cho một bên lăng bên khó lên lại chỉ là tụi tôi nên hắn đã yên dư cho chế tôi nên hắn lên lại chỉ là hắn ta thầu từ giờ cái yên nhập bút lăng bên khó lên lại chỉ là hắn ta cái yếu chỉ yếu cái tụi coi giờ là chỉ make sure hắn ta con cháu của tụi giờ con cháu chỉ tụi cái chỉ một chỗ ta chỉ shelter là sự cái một chỗ khát tư là sự con cháu chỉ tụi nút từ cái tua chỉ yên chỉ mình thì có cái này chỗ khó bố có有冇事冇不做真领导，哪只个哪只有冇事冇不，有冇给不给多给冇给给，要领导嘛，忙啥去搞嘞？vì mong su culture yin strong领导。 Because of the cultural belief that once you are married to your husband, you have all his spiritual assets. Everything that he has is yours, and so because if you don't want to marry your husband and you continue, you just go into the shelter and you don't make a straight cut and saying that you're no longer a family member of his spiritual family, then when you die, nobody wants to touch you. Even your family has a hard time touching you or helping you in that aspect, because then they would have to reap the harvest of having the spiritual curse that could come upon you. Chỉ nên mà mấy đứa phụ một trong tụ của phụ tao xia
mong chỉ sang cả cho khá mong cá tụ cũng buồn đại mong la tụ cũng buồn đại có mua má mong kinh cứ tôi nói nhau vợ sổ không nó mấy tuần xài tao mong chỉ tụ chỉ này nhá tao hắn để tụ tuần xài tụ lên nào lên chỉ mất tham ta tao cao nó bao mồ lúa phải xin giàu bao tụ giàu lên tới gì. There's a story of a young girl who died, and the family took on the role of burying her. And it is believed that because of that they chose to do this, curse came upon them, that they had this huge accident where 6 people died. And so it's very real to the Hmong culture, to the Hmong family. So if you're going to do anything, you need to make sure that you have it, a straight cut, that you don't want to be a part of the family more, and divorce is complete, because it can be very, very difficult at the end. If you happen to die, both family are hands off, and it makes it very hard. Mỗi đứa nãy chế, ni tôi coi to là ni ham muốn yok coi ni muốn ở chỉ muốn chế họ chỉ sử dụng cho cao rồi cho tu nhá, mà cho tu ở nên khu, mà nó ở nên khu chế chủ trang chế cho tu na nu mà ha, tôi chụp cú tại vô lịch chăng, giờ thầu tư có một ở phi trang chế có một mà chế bây vô lịch chăng, giờ tôi khu trang sự. There's a lady who lost her husband. He died. She went on to marry another husband. It didn't work out. She came back to be with her sons. She got ill, and her sons did a ritual for her, a shaman ritual. And it turned out that she had offended the spirit of her son's home, because she is no longer a family member according to the spirits. So the sons continue to reap the curse or the things that happened to the children, and then what to do. Okay, hiện nay cho cha bị sao chuyển chuẩn đào hình khăn ốp, ta sẽ mà bị cú lúa sợi tăng lại, cú sáng chỉ sáng mua hàng đơn đào, cú sáng cha cho sắp phát sinh, giờ cho tôi muốn khá cho mấy cho cứ tin nên chàng cho thưa cho nhát từ lá lúa giò, hay cú sáng cha mấy cho thưa cho muốn cho khá cho nụ chữ, của cho nụ chữ cổng tiền chúng mẹ, mua cú cho lúa nó cho lúa hà, cú bao cờ, cú muốn chủ chọn ra sĩ thằng lại, bỏ hà lý chàng, bỏ hà ta. Mình chủ bên nhau, mình khu tế tế mình nó chế, tôi giờ mình chủ bên khu bên tế tế mình ta. Bên chỉ đạo sẽ nhặt ra lúc khu mình tế tế mình, khăn nơi bên support mình. Mình ổn đau ta, chế giờ lên thị trường xa sang tua bên sai, giờ đau đỡ thử tăng lại, bên mà giá trị cho sự. Chế giờ lên đó của hạt cho mình, bên yên develop, cho form, yang cloud lưu lại, bên hà lưu lại cứ tăng bắt thang giảm lòng hạ sự chúng mò record. Ta chỉ nu nó cú yên ở cho form tới sự nhá tới phòng đó tới sự cho mình là chỉ là lên đó cho trong bao cho dạng lúc bé hà bé yêu chủ ở môn đó tới sự chỉ là lên đó bé mua record nun đó cho tôi nên nhớ là bé hà ta bé chính trang lên tăng lúc lại là chỉ tao cho họ bé môn đó bé yêu chính trái lên từ. I'd like to encourage you leaders to go back to your home, to teach your people, to educate them, to talk to your non-Hmong judges, and perhaps you can work it out, because we do have a protocol, a system as to how it should be done. And I assure you, my experience with judges, and I've talked with them, and they say they're willing to support us and work with us. They say to me, if you're working for the better good of your people and the community, you are working hand in hand with us. So just let us know what you're doing, and we will help you. Chỉ hạt bên cháu là chỉ bên hay ít trong plan du bên chỉ follow up, bênยังไม่lại form follow up. Giờ ta ở khu này chính là ở tu khắp bọn đó, trong sát là ta yes mấy cái gì xem follow up ưu tàu, lúc xem chân đó ta chỉ mấy follow up ở lì bên lì ở bên thì giờ ở tu xem chân đó cho bên là bên sắp hạ cái gì xem lúc trong chỉ plan du bên tu plan du cho bên là bên mà follow up trở lại. I alu li pe plau athi pe hu mo shai anasi pon na ka nya jong pe yin mo cho form ni na ta shi according to lu de chai na to individual you to tao consent ni to king ma yalin da pe yo chi tao to ning. In this protocol, if the couple agree to work with us, they will have to sign a form that we will do follow up with them. And if they agree that we call them every year, once in a while,
every other week, every other month, just to check on them to make sure that they're on the right path. And if they agree on that, are willing to work with them. The 18 Council clan will be doing this to follow up to make sure that their marriage is strengthened in the process. Te kulu chuan dao heng te shi ku ta lu shia tlau la ku ha le na tro pe cho the cha rong shan dao nu no me to chou leng dao tu po le ya cho the cha min yun rong ha ta at lai picture ku nya ta kang da tang cha pe mong cho the cha nya semis ka si na ya ha da chan da we jong lu ha ta pe oli na che lu semis ka si na yin shai tao su le de nya ha le chang la po cha ta shi cho picture ku na at lai tlo ku ta kang na tang cha pe cho the cha nya ho sei na ya cha no ha ta yes pe oli na na che pe ye mong su ta shi me san chai pe mong culture ya ya ku rong keng gao pe sa cha ta a phang xiong o chong da. Our culture is good, it is strong, and if we all agree to work together, I know we can move on to the future. Thank you very much. We surely function a Hmong time today. You have to be patient with us, okay? What I'm going to do is please don't leave. We have a dialogue session coming up, and I'm going to be as brief as possible. Okay? But in dialogue real quick, I mean, you shy tao. Chỉ bút thao để gặp li bé mong cầu chi này cái này muốn nào, okay? Đó chỉ cú sáng cả mua opportunity nữa là chuyện này cái này là nuôi bé cầu sinh cho question này để này mua những đại này lúc xưa nung chuyện để chỉ tao cho bé mong cho tụi chịu bự trong này nọ, nè. So today you get the opportunity to ask why the Hmong people operate the way we do and why. This is in a little bit.